Video này được tài trợ bởi Sobrito, nơi các bạn có thể chọn những nick Valorant mà mình mong muốn. Nhiều thể loại nick. Sobrito đã có hệ thống kiếm tiền bằng affiliate lên tới 20%. Anh em hãy nhấn vào bio để tham gia nhé. Có một điều quan trọng mọi người cần phải biết sau khi đã aim được, đó chính là di chuyển. Nếu di chuyển của bạn tệ thì tất cả các pha bắn cũng sẽ đều trượt. Di chuyển mượt có thể khiến bạn đấu súng tốt hơn và giảm thiểu mất lợi thế trong tất cả các trường hợp. Và đây là video hướng dẫn di chuyển cơ bản. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like, một sub và bật thông báo các video tiếp theo nhé. Thế nào là một chuyển động tốt? Thứ nhất là chuyển động tâm tĩnh và thứ hai là chuyển động để không rơi vào mất lợi thế. Cơ chế chuyển động của Valorant phụ thuộc vào tốc độ di chuyển của nhân vật. Hãy nói về di chuyển cơ bản. Nếu mình di chuyển một quãng đường và sau khi đó mình dừng lại ngay lập tức thì mình sẽ bắn trượt và đó sẽ được coi là di chuyển tệ. Thay vào đó, khi các bạn dừng lại, hãy đợi tầm 0,3 giây rồi mới bắn. Các bạn sẽ thấy các phát bắn của bạn bắt đầu trúng đích. Các bạn có thể tưởng tượng như nhân vật đang di chuyển và nó sẽ có quán tính mặc dù bạn đã phanh lại. Nếu các bạn muốn một video nói về cách luyện tập chuyển động thì hãy comment xuống bên dưới nhé. Nhưng nếu khi bạn di chuyển ngắn như này thì bạn có thể bắn ngay lập tức mà không sợ bị trượt. Thế nên các bạn thấy các Opper hay nhún nhún để đổi vị trí, tiến vào cái vị trí lợi thế hơn. Trong Valorant, điều quyết định chuyển động của bạn có tĩnh ngay lập tức hay không thì nó dựa vào tốc độ di chuyển của bạn. Để minh họa rõ hơn thì chúng ta sẽ dùng crosshair nở. Nếu chúng ta di chuyển dài, tâm sẽ nở rộng to hơn. Nếu chúng ta di chuyển vừa, tâm sẽ nở bé và khả năng hồi tâm sẽ nhanh hơn. Và nếu mà chúng ta di chuyển ngắn nữa, tâm sẽ hồi rất là nhanh. Hãy cùng đặt trường hợp nếu bạn chạy thẳng vào trong sai như thế này, tâm của bạn hồi sẽ rất là lâu. Và nếu mà chúng ta so với một người căn sẵn chuyển động, người ta giật một quãng ngắn và tâm hồi nhanh hơn thì liệu rằng ai sẽ là người chiến thắng? Trong trường hợp này có rất nhiều người mắc phải và bạn sẽ không bao giờ kịp dừng để phản xạ lại đối với đối thủ cả. Đây sẽ là lúc các bạn học các thao tác chuyển động để áp dụng vào trong game. Ví dụ như là wack. Nếu trong trường hợp này mà chúng ta wack, chúng ta có thể tiến lên phía trước mà đối thủ không nghe được và có thể di chuyển an toàn hơn, tâm hồi nhanh hơn và chúng ta sẽ không tạo quá nhiều lợi thế để đối thủ phản xạ trước. Nếu mà đối thủ kê trước thì bạn có thể pick nhỏ. Nếu mà các bạn muốn đối thủ kê hụt thì các bạn có thể dạt rộng. Nếu bạn không biết đối thủ có đông hay là ngắm ọp thì các bạn có thể nhảy check. Và có một chuyển động mọi người rất ít dùng, đó chính là ngồi pick. Ngồi pick sẽ cho các bạn hồi tâm siêu nhanh nhưng sẽ rất được ít khi sử dụng, bởi vì đặc điểm của pha pick này rất là chậm và đối thủ có thể nhìn thấy trước bạn trong một số trường hợp. Thế nên là nó chỉ thích hợp cho việc đấu 1-1 mà thôi. Ngồi xuống không chỉ hồi tâm nhanh mà nó còn giảm tốc độ giật của recoil xuống. Thế nên là khi mọi người thấy người ta bắn Ares và Odin, họ thường sẽ hay ngồi và nó cũng có thể áp dụng cho tất cả các khẩu súng khác. Nếu bạn di chuyển như Dion thì 99% cuộc đấu súng của bạn sẽ thua. Phần thứ hai của di chuyển là không được đưa bản thân mình vào thế bất lợi. Neon pick ở đây thua là bởi vì quy tắc về góc của Neon và góc của mình giao tại một điểm, nhưng mà do cái điểm của mình đứng xa hơn góc của Neon, thế nên là mình sẽ nhìn thấy Neon trước. Ngược lại, trong những trường hợp bạn mắc kẹt ở những góc nhỏ thì các bạn hãy pick một đoạn dài thay vì một đoạn ngắn, vì có thể đối thủ sẽ thấy vai bạn trước. Để nói về vấn đề này chi tiết thì chúng ta sẽ có một video khác. Ngoài việc chọn góc xa gần thì bạn phải chọn quỹ đạo di chuyển làm sao cho đúng. Đơn giản là khi di chuyển chúng ta sẽ không được hở nhiều góc của một lúc. Một số ví dụ từ góc của đối thủ của mình, nếu bạn pick ra mà bị lộ hai góc một lúc thì sẽ rất khó để bạn có thể bắn lại đối thủ vì họ đã đặt tâm sẵn trên đầu bạn rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ nói về chuyện di chuyển vừa đủ. Khi bạn di chuyển để bạn vừa đủ, nó cho bạn đủ thời gian để bắn chính xác và đủ thời gian để nhìn thấy địch. Và một cái cực kỳ quan trọng khi chúng ta pick một góc vừa đủ là đối thủ sẽ không có quá nhiều thời gian để phản xạ lại với những pha bắn của chúng ta. Nếu bạn pick ra và bắn luôn, bạn sẽ không nằm trong thế bất lợi thế. Phần cuối video chúng ta sẽ nói là mạch di chuyển của bạn như thế nào để khi chúng ta kết hợp với mọi thứ. Nghĩa là khi mọi người di chuyển thì mọi người biết là chúng ta sẽ không hở với nhiều góc, đúng không? Thế đơn giản là chúng ta sẽ clear góc trên này và đây. Nhưng là đến đoạn vào trong sai thì sao? Một số bạn vào trong sai khi mà bạn check không có, các bạn sẽ di chuyển như này vào trong sai. Mặc dù chúng ta đã check hết góc rồi nhưng bản thân chúng ta vẫn bị hở bởi các góc như này và trên này. Đấy. Thế nên là điều đấy là điều tránh chúng ta sẽ không muốn làm. Nếu mà chúng ta muốn bắt đầu đi vào trong sai, chúng ta sẽ làm nào? Đầu tiên chúng ta clear trước khi không có để đảm bảo không có bất lợi thế. Thay vì đi từ hướng này vào, chúng ta sẽ đầu tiên là mở sát góc bên này trước. Khi mọi người mở sát góc bên này nào, chúng ta sẽ nhìn thấy được chỗ này trước, đúng không? Để đảm bảo là không người đứng kê trên này. Đó. Và nếu mà không có thì từ hướng này chúng ta mới di chuyển vào đây. Tại sao lại di chuyển từ hướng này vào trong này như thế này? Nếu mà ví dụ chúng ta có búp đồ hay là gì đấy tùy thuộc, ví dụ trong trường hợp này đi, ví dụ mình có smoke qua chỗ này đi thì mình sẽ đi vào đây. Đó. Thay vì là mình sẽ smoke và mình đi như này. Tại vì sao? Bởi vì bản thân mình nếu smoke đây và mình chạy qua, mình vẫn bị hở bởi hai góc trên này và trên này. Nhưng nếu mà mình smoke ở đây và mình đi qua, mình sẽ chỉ hở bởi một góc duy nhất mà thôi. Ra trên này có thể nhìn thấy mình, và đây ở backside không nhìn được. Bây giờ ví dụ mọi người đặt bản thân mình vào vị trí của người đứng backside nhá. Người đứng backside thay vì người ta pick sang bên trái như này, khi mà ví dụ có tín hiệu mà bắt đầu người đi đâu thì người đứng backside sẽ kê đâu? Người backside sẽ kê đây rồi, đúng không? Đúng chưa? Người ta không muốn kêu góc rộng quá để bị lộ bởi vị trí nhiều
và cái thông ấy có thể đục được. Thế nên là nếu mà người ta hold đây và hold chỗ này thì cái hướng di chuyển của bạn nó đang khuất tầm nhìn của người đứng trong side, thì lúc đấy đồng đội sẽ phải cover và nhìn hướng đấy. Thế nên là khi mà đồng đội đi từ xa và nhìn trong này thì nếu bạn smoke đây và bạn chạy qua thì góc duy nhất bạn sợ địch có thể đẩy ra bắn bạn là chỗ này. Hoặc ví dụ bạn không thấy có người hold, bạn kia không có người hold, bạn smoke đây thì góc duy nhất bạn chỉ có thể lo là góc này. Đó, sau đó đồng đội sẽ cover cho bạn clear nốt phần còn này lại. Đấy là giả thiết cơ bản nhất trong trường hợp là nếu bạn là người đi trước. Nó còn sẽ có nhiều giả thiết về việc di chuyển dựa trên là bạn chơi con tướng nào và đồ được sử dụng ra làm sao. Cái đấy thì rất là khó nói. Chúng ta chỉ có thể nói về mức cơ bản trước và mức nâng cao có thể sẽ ở video khác. Hoặc ví dụ chúng ta có thể nói sơ qua về cách entry của Jet đi. Ví dụ bây giờ nó còn rất nhiều trường hợp có thể xảy ra. Bây giờ ví dụ sẽ có người hỗ trợ mình như kiểu là Bridge hoặc là Omen. Ví dụ như kiểu là có Bridge stun đi. Nếu Bridge stun từ hướng này vào đây thì bây giờ chúng ta biết là backside có thể bị stun và những chỗ còn lại có thể sẽ kê được. Thế thì đơn giản chúng ta có thể bật dash lên và khi stun bắt đầu ấy rồi chúng ta dash thẳng vào trong và chúng ta bắt người trong side luôn. Đấy. Thì bởi vì chúng đã clear mặt phẳng này, thế nên khi bị stun thì chúng ta sẽ bắt người trong side ngay lập tức, không có vấn đề gì cả, không đắc sát thừa. Hoặc ví dụ kiểu khi mà có Omen mù về backside thì chúng ta có thể dùng dash kết hợp với smoke. Chúng ta có thể smoke dash lên trên này và chúng ta bắt được người trên này luôn. Bởi vì nếu mà chúng ta dash thì chúng ta ở trên này, chúng ta có thể bắt người ở đây luôn. Đó. Mọi người nhìn thấy dash trên góc này thì chúng ta có bị hở với góc khác không? Chúng ta sẽ không bị hở. Và những người đứng ở đây thì nó sẽ rất là khó để nếu mà họ muốn đẩy ra họ bắn như này. Bởi vì lập tức team mình có người đi trade ra ngày sau, đối lý thứ hai và những người chơi đằng sau người sẽ lập tức người ta clear góc còn lại ngay lập tức. Hoặc thậm chí trong những cái trường hợp mà mọi người mua shotgun và ví dụ chúng ta thông tin là một back. Đó, back thì ví dụ như kiểu là Cypher chơi cháp đi. Thường cái hướng của Cypher sẽ nhìn về đâu? Nhìn về trong side đây để đợi có người dẫm cháp, đúng không? Nếu trong trường hợp bạn không có tiền mua shotgun và chúng ta biết là Cypher solo C. Đó, thì các bạn có thể bật dash, các bạn hoàn toàn có thể áp dash lên, các bạn phi backside. Và đấy là một kiểu di chuyển khác, nó rất tùy thuộc trên tình huống và mỗi con tướng có sẽ chơi khác nhau. Đấy. Ví dụ như kiểu là Yoru sẽ đặt TP như nào, ra làm sao Yoru có thể TP được rất nhiều vị trí. Nếu các bạn gửi TP từ đây nó có thể về backside, bạn có thể gửi đến đây ở TP flat, đây rất nhiều chỗ đây nữa, tùy thuộc vào bất kỳ trường hợp. Nhưng mà dựa trên các cái trường hợp nãy chúng ta phân tích, đúng không? Tất cả trường hợp nó đều không đưa chúng ta vào bất lợi thế. Ví dụ Cypher ở đây, áp dash lên, dash vào đây thì chúng ta không hề rơi vào bất lợi thế. Bởi vì khi Cypher tắt cam thì chúng ta đã về được đến đây và chúng ta bắt đầu bắn rồi. Và mình biết là Cypher solo side, thế nên là nếu dash vào đây thì chúng ta sẽ không bị bắn bởi các góc khác. Thế nên chúng ta sẽ không bị bất lợi. Đó. Với các trường hợp dash khác làm sao? Dash lên trên này cũng thế, có bị hở không? Không bị hở. Và đối thủ ở đây mù thì chúng ta có thể biến đây thành cuộc đấu 1-1. Đấy. Pha ở đây stun cũng thế. Stun xong bắn. Chúng ta cũng không bao giờ rơi vào trạng thái phải đấu nhiều góc một lúc cả. Kín này. Kín. Đó. Thế nên là khi các bạn hiểu di chuyển cơ bản rồi, các bạn có thể áp dụng lên bất kỳ con tướng nào các bạn muốn. Và các bạn phải có prep di chuyển trước. Đấy. Giống như kiểu pha nãy mình đã nói đấy, là chúng ta không thể đi như này thôi, đi vào trong sai như này được, hở này. Đấy. Đi vào check bên này trước, có thể check này qua đây, hoặc có thể pick ngang như này nếu mà xin flat hay là gì đấy. Bây giờ giả sử ở side A đi, nếu bây giờ chúng ta thử thiết kế một cái dash cho chúng ta nhá, chúng ta sắp xếp đầy dash vào đây. Đó. Bây giờ giả sử chúng ta ở A đi, chúng ta đang ở A, chúng ta check này, không có này. Thế bây giờ chúng ta thử thiết kế một cái dash nhá, chúng ta sẽ dash vào đây, check bên trái được, đúng không? Nhưng mà đứng ở đây thì lại bất lợi thế, tại vì sao? Tại vì đứng ở đây spam được, chưa? Mà đứng ở đây khi mà dash vào đây, mọi người pick này, đấy là góc duy nhất người ta pick bạn, và hai góc pick cùng một lúc thì bạn đang rơi vào thế bất lợi. Hiểu đơn giản là như thế. Thế bây giờ làm nào chúng ta dash mà nó không rơi vào góc bất lợi? Dash vào đây bị bất lợi, đúng không? Thế thì bây giờ chúng ta thử đổi cách dash nhá, chúng ta dash đơn giản vào đây thôi, chúng ta vẫn check được đây. Đó,
để cho đồng đội từ A main đánh vào trong cover được. Đó, sau đồng đội có thể bắt đầu đi vào. Thế là coi như là chúng ta đã hoàn thành được nhiệm vụ rồi. Dash của chúng ta đã tốt và có thể nói là đấy là di chuyển tốt và không đưa chúng ta vào thế bất lợi. Ví dụ như kiểu A đi, nếu mà chúng ta đi vào chúng ta clear không có, thế về điều đầu tiên mọi người nếu mọi người dash vào đầu chắc là dash vào đây rồi, đúng không? Dash vào đây điểm gì? Giữ khu vực này. Đó, giữ khu vực này để những người đi sau sẽ đi lên, đúng không? Không có chuyện là sẽ có người đứng đây, sau sẽ clear ra bên này. Bởi vì khi đấy bạn dash xong thì rõ ràng bạn đã thấy rồi là không có ai cả. Thấy không? Và đồng đội có thể đi vào được. Hoặc có thể đơn giản trước khi chúng ta chạm vào trong sai, nếu các bạn muốn tạo cái dash đơn giản và giúp đỡ cho đồng đội và nó có thể biến thể thành nhiều thứ chơi khác nhau, đơn giản là ví dụ cho smoke, chúng ta bắt đầu clear, bạn check không có, như bạn check smoke thì này, bạn check sang bên này không có rồi. Đó, thế tức là khi bạn giữ ở đây thì bạn có thể mở được bên này. Khi bạn đã mở bên này rồi thì sẽ tránh trường hợp là có người hầu ở đây và hầu ở chỗ này contact với nhau đấy, và để đấu súng ở khu vực này thì team bạn không thể nào cót qua được. Nhưng mà khi bạn đã ở đây rồi thì đối thủ bắt buộc làm gì? Đối thủ bắt buộc phải kê. Đó, không chỉ đơn giản là nếu các bạn đi đến đây clear rồi đấy, các bạn có thể bắt đầu clear đây trước và các bạn giữ được stare. Và khi bạn giữ được stare rồi chúng ta có thể đánh A dễ rất là nhiều, tránh trường hợp các bạn sẽ có sợ bị là đánh main và bị spam hay là gì đấy. Đấy, đôi khi chuyển động đơn giản thế thôi nhưng mà nó sẽ đem lại rất nhiều lợi ích